Xin chào mọi người đến với Anh Minh Review. Cuối tập trước, sau khi bị ba người Từ Dương cho ăn hành ngập mồm, không những thế lại còn bị Hoàng Thiên tát cho sưng mặt nữa, làm cho tên trưởng lão của Đồ Tâm giáo tức giận không thôi. Để rửa mối nhục này, hắn lập tức khởi động tàn sát hồn đại trận của tông môn ngay. Chỉ thấy ngón tay hắn đưa lên điểm tại mi tâm của bản thân, cưỡng ép rút ra một đạo bản nguyên chân huyết, sau đó hướng mặt đất vỗ mạnh xuống, lập tức xung quanh tổng đàn Đồ Tâm giáo liền xuất hiện một biển huyết dịch. Theo biển huyết dịch này xuất hiện, thì một cổ huyết mạch chi lực đặc thù từ trong thể nội tên trưởng lão kia liền bạo phát, ngay sau đó là rất nhiều thi thể từ trong huyết dịch này chui ra, hiển nhiên những thi thể này đều đã chết, hiện tại cũng chỉ là một cái xác không hồn mà thôi. Thế nhưng khi được huyết mạch chi lực từ trong cơ thể tên trưởng lão kia bạo phát ra quán trú vào, thì liền khôi phục lại, phảng phất như biến thành một âm linh vậy. Đứng bên ngoài thấy thế, Từ Dương liền lên tiếng nói, những thi thể kia chắc hẳn đã bị tên trưởng lão này thông qua công pháp để hấp thu huyết mạch chi lực, dùng để nâng lên tu vi của hắn, nếu có càng nhiều chủng loại huyết mạch, thì công pháp kia lại sinh ra năng lực thôn phệ càng lớn. Nói đến đây, Từ Dương liền quay sang Triệu Bằng nói tiếp, theo ta thấy, thì huyết mạch của vợ ngươi hẳn là rất đặc thù, thế nên mới bị đám người này để ý đến. Triệu Bằng nghe xong mấy lời của Từ Dương thì chiến ý tăng vọt, lúc này hắn muốn nhanh chóng xử lý hết mấy tên trước mặt, để còn nhanh chóng cứu vợ hắn ra. Không nghĩ ngợi gì nhiều, Triệu Bằng liền hướng thi thể trước mặt chém tới, để lại một vết thương khá sâu trên người thi thể này, mà từ miệng vết thương đã thấy huyết dịch bắt đầu chảy ra. Thế nhưng một màn sau đó lại khiến hắn kinh ngạc không thôi, chỉ thấy thông qua trận pháp, huyết mạch của những thi thể còn lại cấp tốc bù đắp để bổ toàn lại cho thi thể này. Đứng ở phía sau quan sát một hồi, Hoàng Thiên cũng nhìn được ra điểm tinh túy của trận pháp này, nó có thể chỉnh hợp các loại thể chất huyết mạch lực khác nhau để cho bản thân từng người có thể sử dụng, vì thế muốn vượt qua được mấy thi thể kia để xông vào trong trận pháp chém giết tên trưởng lão là rất khó. Lúc này đứng ở trung tâm trận pháp, tên trưởng lão kia đắc ý cười to mấy tiếng lớn giọng nói, tu la chi lực trong trận pháp đã được dẫn động, bây giờ các ngươi cũng không còn cơ hội phá trận nữa đâu, hiện tại các ngươi chỉ có thể nhìn huyết mạch chi lực trong cơ thể mình bị rút đi mà thôi. Nhìn tên trưởng lão kia đắc ý như vậy, Từ Dương tiến lên mấy bước mỉa mai nói, ngươi nói là tu la chi lực sao, thế nhưng rất tiếc, chúng ta không có thờ phụng sức mạnh của quỷ thần, chỉ có người sống mới có thể chưởng khống hết thảy mọi thứ, còn đem hy vọng ký thác vào vong linh như các ngươi thì có thể làm được gì chứ? Dứt lời, bàn tay Từ Dương liền nâng lên, trực tiếp đem huyết mạch chi lực cùng huyết dịch trong đại trận hấp xả đến, tạo thành một cái vòng xoáy trước người, sau một hồi thì đã ngưng tụ thành một quả cầu màu máu đỏ ngòm. Chớp lấy cơ hội này, Triệu Bằng lần nữa xuất thủ, lần này dưới công kích của hắn thì thi thể kia không còn có huyết dịch để bổ toàn nữa, nên lập tức ngã xuống ngay, theo đó đại trận liền xuất hiện sơ hở chí mạng. Hoàng Thiên thấy vậy thì thân hình chớp động, trong nháy mắt đã xuyên qua đại trận xuất hiện trước mặt tên trưởng lão kia rồi, theo đó là một thanh âm trào phúng vang lên, nửa mặt bên kia của ngươi vẫn còn chưa lưu lại dấu tay của ta, thật là không cân xứng chút nào. Dứt lời, Hoàng Thiên liền dùng tất cả sức lực của mình vung tay tát thẳng mặt tên trưởng lão kia, tức khắc trấn cho đầu hắn nổ tung, thân thể theo đó liền ngã xuống, mà đại trận kia do mất đi người điều khiển nên cũng sụp đổ theo. Cũng trong thời gian đó, ở bên trong nội đường của Đồ Tâm giáo, một tên đệ tử vội vàng chạy vào báo cáo tin tức cho giáo chủ, là tên trưởng lão ngoài kia đã bị 3 tên ngoại nhân giết chết, hiện tại bọn chúng đang tiến đến nơi đây. Mặc dù biết địch nhân tìm đến tận cửa như thế, nhưng tên giáo chủ này cũng không chút hoang mang, khóe miệng hiện lên nụ cười lạnh trầm giọng nói, quả thật để thu hoạch được thứ tốt thì phải bỏ ra một chút đại giới mà, thế nhưng chỉ cần ta thôn phệ được huyết mạch của nữ nhân này, thì băng thiên ma công của ta sẽ đột phá đến động thiên hậu kỳ, đến lúc đó thì còn phải e ngại kẻ nào nữa chứ. Nội dung tập này đến đây là hết rồi, để biết ba người Từ Dương có thể mang được vợ của Triệu Bằng từ trong tay tên giáo chủ này đi không, thì hẹn gặp các bạn trong tập sau nhé.